Chúng ta cứ mãi miết đi tìm hạnh phúc bên ngoài, mà quên đi hạnh phúc sẵn có trong nội tại. Nhưng tiếc thay, guồng máy dục vọng luôn có hướng kéo con người đi vào vòng tối, vô minh. Phàm là con người, ai cũng muốn có một cuộc sống hạnh phúc. Tuy nhiên, hạnh phúc đích thực không phải ai cũng dễ dàng có được, bởi lẽ khả năng của mỗi người có giới hạn. Các bạn đã quay trở lại với TNC Studio, kênh chia sẻ về đạo Phật, kinh nghiệm hành thiền, kiến thức đời sống, qua những cuốn sách hay, những câu chuyện ý nghĩa trong cuộc sống. Video hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về 4 cấp độ thiền định. Cái guồng máy dục vọng ấy không phải do đấng thần linh nào ban tặng, mà do chính con người chúng ta tạo ra. Tuy vậy, hạnh phúc cũng thật dễ dàng có được đối với những ai biết dừng lại, biết nhận ra, biết chuyển hóa nội tâm, chuyển hóa những phiền não, tham, sân, si, làm cho thân tâm yên tĩnh. Sự yên tĩnh đó đưa con người đến hạnh phúc an lạc. Thiền chính là phương pháp tốt nhất giúp con người định tĩnh, thoát khỏi khổ đau, đưa con người đến hạnh phúc an lạc trong cuộc đời. Với xu thế phát triển hiện đại ngày nay, những áp lực, căng thẳng trong cuộc sống ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của con người. Vậy nên trước tiên bạn hãy đến với thiền để loại bỏ sự căng thẳng, tìm lại sự thư giãn, an yên trong cuộc sống hiện tại. Hãy đến với thiền bằng những điều giản dị như vậy. Trong cuộc sống, thứ quý giá nhất đó là sức khỏe. Hãy thiền để nâng cao sức khỏe cho bản thân. Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với Circle Voice, kênh chia sẻ kiến thức qua những cuốn sách hay, những câu chuyện ý nghĩa trong cuộc sống. Video hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về 4 cấp độ thiền định. 4 cấp độ thiền định, hay còn gọi là tứ thiền, là 4 mức thiền khi người thực hành thiền có thể đạt được. Trước khi bước vào cấp độ đầu tiên, Circle Voice muốn giới thiệu cho bạn nguồn gốc ra đời của tứ thiền định. 4 cấp độ tứ thiền ra đời từ thời Thái tử Tất Đạt Đa, trong buổi lễ hạ điền ngồi dưới gốc cây hồng táo nhập định, trên lộ trình giác ngộ do chính con người chúng ta tạo ra. Tuy vậy, hạnh phúc cũng thật dễ dàng có được đối với những ai biết dừng lại, biết nhận ra, biết chuyển hóa nội tâm, chuyển hóa những phiền não, tham, sân, si, làm cho thân tâm yên tĩnh. Sự yên tĩnh đó đưa con người đến hạnh phúc an lạc. Thiền chính là phương pháp tốt nhất giúp con người định tĩnh, thoát khỏi khổ đau, đưa con người đến hạnh phúc an lạc trong cuộc đời. Với xu thế phát triển hiện đại ngày nay, những áp lực, căng thẳng trong cuộc sống ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của con người. Vậy nên trước tiên bạn hãy đến với thiền để loại bỏ sự căng thẳng, tìm lại sự thư giãn, an yên trong cuộc sống hiện tại. Hãy đến với thiền bằng những điều giản dị như vậy. Trong cuộc sống, thứ quý giá nhất đó là sức khỏe. Hãy thiền để nâng cao sức khỏe cho bản thân. Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với Circle Voice, kênh chia sẻ kiến thức qua những cuốn sách hay, những câu chuyện ý nghĩa trong cuộc sống. Video hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về 4 cấp độ thiền định. 4 cấp độ thiền định, hay còn gọi là tứ thiền, là 4 mức thiền khi người thực hành thiền có thể đạt được. Trước khi bước vào cấp độ đầu tiên, Circle Voice muốn giới thiệu cho bạn nguồn gốc ra đời của tứ thiền định. 4 cấp độ tứ thiền ra đời từ thời Thái tử Tất Đạt Đa, trong buổi lễ hạ điền ngồi dưới gốc cây hồng táo nhập định, trên lộ trình giác ngộ của thiền định, Ngài đã đạt đến cảnh giới của tứ thiền. Đây chính là nền tảng căn bản đi đến đạo quả giác ngộ. Điều này cho thấy tầm quan trọng của tứ thiền trên con đường giác ngộ, giải thoát. Tứ thiền được hiểu đơn giản là mức độ nhập định được chia ra là 4 cấp: sơ thiền, nhị thiền, tam thiền và tứ thiền. 4 mức thiền này đều có thể nhập và xuất, nghĩa là khi người ngồi thiền muốn an trú mức thiền nào thì phải có thời gian dụng công. Và ngược lại, nếu muốn trở lại trạng thái cũ thì phải mất một khoảng thời gian nhất định, chứ không thể muốn nó biến mất là được. Cấp độ 1. Sơ thiền. Cấp độ sơ thiền giúp người hành thiền từ bỏ được các ham muốn trần gian, vì niềm an vui của nội tâm vừa đầy đủ, vừa thanh khiết, không cần đến những ham muốn bằng vật chất bên ngoài. Con người của người hành thiền ở trong trạng yên bình, an lạc. Sơ thiền là mức nhập định đầu tiên của tứ thiền. Vượt qua cấp độ đầu tiên này là người hành thiền đã đạt được chánh niệm tỉnh giác và loại bỏ được chướng ngại là 5 triền cái. Chánh niệm tỉnh giác là gì? Chánh niệm tỉnh giác là một phương pháp tu tập cổ truyền trong đạo Phật, nhưng vẫn còn rất thích hợp trong đời sống hiện tại của chúng ta ngày nay. Sự thích hợp này
hoàn toàn không liên quan đến đạo Phật hoặc việc trở thành một Phật tử, mà đó là sự tỉnh thức, biết sống hòa hợp và chan hòa với chính mình và thế giới xung quanh. Chánh niệm có nghĩa là ta biết tự nhìn lại mình, quan niệm sống của mình và ý thức được tính chất toàn vẹn của mỗi giây, mỗi phút trong cuộc sống. Chánh niệm tỉnh giác muốn nói về một cuộc sống thanh thản an lạc trong đời sống sinh hoạt hàng ngày, với một tâm tư sáng suốt, biết rõ đối tượng đang tiếp xúc hay thức tỉnh về việc mình đang làm. Đây là một hình thái thiền hành được áp dụng trong đời sống thường nhật, thể hiện qua việc chú tâm nhận biết hay chánh niệm tỉnh giác về các hoạt động của thân thể, vừa khiến cho tâm thức diễn tiến một cách thư thái, hài hòa, thông suốt, vừa khiến cho mọi hoạt động trở nên khoan thai, nhịp nhàng, chuẩn xác. 5 triền cái là gì? Triền tức là trói buộc, trì kéo nặng nề hay là ngăn che. 5 triền cái là 5 thứ trói buộc tâm con người trong phiền não, tạo nhiều nghiệp, phải chịu sanh tử luân hồi, làm cho con người không thấy được sự vô minh trong tâm mình, như tham lam, sân, si, ngã mạn, nghi ngờ. Nó cản trở sự thành công trong hành thiền và cản trở thân tâm được an lạc. Như vậy, cấp độ đầu tiên của tứ thiền giúp người thiền tập có được chánh niệm tỉnh giác và loại bỏ được 5 chướng ngại của thân và tâm. Để đạt được cấp sơ thiền nhanh hay chậm còn tùy thuộc vào sự siêng năng thiền tập từng người. Sơ thiền được hành giả ngồi theo tư thế kiết già, lưng thẳng để niệm trước mặt với cơ thể thư giãn, tâm không vướng bận lòng trần. Bạn cần chú ý khi nhập thiền không cần quá ép bản thân nhập tâm, nhưng không được để bản thân lơ đà suy nghĩ linh tinh. Mức thiền này rất phù hợp cho những người có quyết tâm tu tập và phải chuẩn bị một môi trường yên tĩnh, cách ly với cuộc sống. Cấp độ 2, nhị thiền. Nhị thiền là cấp độ thứ hai trong tứ thiền. Ở cấp độ này, người hành thiền làm quen với khái niệm diệt tâm tứ nhập nhị thiền. Vậy diệt tâm tứ là gì? Diệt ở đây không phải là giết mà có nghĩa là loại bỏ, loại trừ. Tâm là suy tư, tứ là tác ý hay còn gọi là tâm sinh. Diệt tâm tứ nghĩa là loại trừ những tham dục thỏa mãn trí tuệ thì mới nhập nhị thiền. Muốn loại trừ được thì phải dùng như lý tác ý. Như lý tác ý, còn gọi là như lý khởi tư duy, là một thuật ngữ Phật học dùng để nói về cách nhìn sự vật hay hiện tượng một cách đúng đắn theo quan niệm của đạo Phật. Nó là một trạng thái của tâm thức, dấy khởi do duyên sự tiếp xúc giữa các giác quan và các đối tượng tương ứng, đưa đến sự hiện hành của dòng tư duy hay chuỗi tư tưởng. Theo quan niệm của đạo Phật, thì do sự xúc chạm giữa các giác quan và các đối tượng tương ứng mà ý thức bắt đầu sinh khởi và hoạt động, gọi là tác ý hay còn gọi là tâm sinh. Thông thường, tác ý hay tâm sinh hiện khởi theo hai khuynh hướng, hoặc thiện hoặc bất thiện, tùy thuộc vào thói quen, nhân của mỗi người. Nếu một người còn nặng về tham, sân, si, thì ý thức sinh khởi theo chiều hướng không tốt, tức là tâm sinh bất thiện pháp. Kinh Phật gọi đó là phi như lý tác ý hay tâm đạt sai hướng. Trái lại, một người không nặng về tham, sân, si thì ý thức sinh khởi theo hướng đưa đến chính kiến hoặc tác ý, tâm sinh, hướng thiện. Đây được gọi là như lý tác ý, nghĩa là tâm đạt đúng hướng. Do đó, cấp độ nhị thiền là sự thiền tập, diệt tâm tứ nhập nhị thiền, theo những kiến giải nêu trên. Nhị thiền là kết quả tiếp theo nếu hành giả đủ công đức. Hành giả sẽ thấy toàn thân mình giống như nước trong mát tuôn trào bất tận mà Đức Phật diễn tả như hồ nước được suối phun và mưa tuôn mãi mà không bao giờ lọt nước ra khỏi hồ. Dĩ nhiên nước thì mềm hơn, lỏng hơn nước sền sệt của xà bông. Từ toàn thân cứng của chánh niệm tiến lên sơ thiền thì thân sền sệt như nước xà bông, tới nhị thiền thì thân đã mềm hoàn toàn như nước nguyên chất và lại còn thêm cảm giác tuôn tràn mãi mãi. Niềm vui của nhị thiền thì đằm thắm hơn sơ thiền vì bớt đi cái tự hào và ý niệm. Đức Phật gọi nhị thiền là định sinh hỷ lạc, có nghĩa là niềm vui của nhị thiền hoàn toàn an ổn trong định mà có. Trong đời sống, hành giả không còn ham thích trình bày phô trương và rất hiền lành, Phật gọi là hết tâm hết tứ. Cấp độ 3, tam thiền. Cấp độ thứ 3 trong tứ thiền theo Đức Phật nói là sự xả niệm lạc trú. Ý nghĩa của xả niệm là người hành thiền đã vào được vô thức, kiểm soát được nó, nghĩa là tâm hồn đã thực sự ổn định, những bản năng sinh tồn, bản năng hưởng thụ đều bị kiềm chế. Lúc này khi ngồi thiền nhập định, người hành thiền không còn nghe thấy mọi cảnh vật,
tiếng động bên ngoài, hoàn toàn an trú vững chắc trong thế giới nội tâm sáng suốt vi diệu thanh tịnh của mình. Niềm vui của tam thiền rất tự tại, bình an và vượt khỏi cơ thể, giống như cả không gian đều cùng an vui vậy. Cấp độ 4, tứ thiền. Đây là mức thiền cuối cùng và cao nhất trong 4 cấp độ để đạt được trạng thái xả lạc, xả khổ, xả niệm thanh tịnh. Muốn xả lạc, xả khổ, xả niệm thanh tịnh thì phải trú tâm vào một đối tượng duy nhất, vào hơi thở, dùng pháp hướng tâm tịnh chỉ thân hành, thì xả lạc, xả khổ, xả niệm thanh tịnh sẽ đạt được kết quả như ý muốn. Lạc, khổ và thanh tịnh là 3 trạng thái của thọ, tức là cảm thọ. Thọ lạc, thọ khổ, thọ bất lạc bất khổ tức là niệm thanh tịnh. Trong phần cảm thọ có 2. Cảm thọ thuộc về thân, cảm thọ thuộc về tâm. Lạc và khổ thuộc cảm thọ về thân, còn hỷ và niệm thanh tịnh thuộc cảm thọ về tâm. Như vậy ly hỷ, xả lạc, xả khổ và xả niệm thanh tịnh là xả cảm thọ về thân và tâm. Xả cảm thọ về thân và tâm là tịnh chỉ các hành trong thân và tâm, cho nên người nhập tứ thiền toàn thân tâm bất động, thân tâm không còn rung động một chút xíu nào, thì hơi thở phải tịnh chỉ. Trong mức độ của thiền an chỉ, thì tứ thiền là cơ sở vững chãi để đạt được thiền thứ nhất, cũng như người có 10 loại oán thù đã thoát thân lìa bỏ được, một mình lên ở trên núi cao không ai hay biết mình ở đâu, cho nên không còn lý do gì phải sợ hãi nữa. Người xa lìa được dục tình thì cảm thấy bên trong thanh tịnh và tâm ý yên ổn. Khi đã đạt được thiền thứ nhất rồi thì tiến lên một bước nữa hướng về thiền thứ hai. Đạt tới thiền thứ hai thì cũng như người đã thoát ly được những kẻ oán thù, tuy đang ở trên thâm sơn, nhưng vẫn còn có chút lo lắng là những kẻ kia còn có thể tìm tới, cho nên lại còn muốn đi sâu hơn vào núi để ẩn mình. Trong thiền thứ ba, người hành thiền duy trì chánh niệm của tâm ý một cách kiên cố, cả hai ý niệm thiện và ác cũng không lung lạc được mình, tâm an ổn như núi Tu Di. Các điều thiện cũng không phải phát xuất từ bên ngoài, vì lý do là cả thiện và ác đều đã không xâm nhập được. Tới thiền thứ tư thì cả hai ý niệm thiện và ác đều đã hoàn toàn khử bỏ, tâm không nhớ thiện cũng không giữ ác, nội tâm sáng trong như ngọc lưu ly, không một tì vết. Lúc này nội tâm thuần nhất, thanh tịnh thuần khiết. 4 cấp độ thiền là lộ trình của tâm đi từ thô đến tế. Sự thăng tiến từ bậc thiền này lên một bậc thiền khác được báo hiệu bằng sự diệt dần các chi thiền thô. Sơ thiền, như chúng ta đã thấy, có 5 chi phần. Trong việc chuyển sang nhị thiền, 2 chi tầm và tứ được trừ bỏ. Trong việc chuyển sang tam thiền, hỷ được từ bỏ, và trong việc chuyển sang tứ thiền, lạc được từ bỏ, thay thế bằng bất khổ bất lạc thọ. Chúng ta có thể cho là tiến trình diệt này diễn ra đồng thời với sự tăng cường định, nhờ đó năng lực vốn bị khuếch tán trong những chi thiền thô và nhiều này được dồn vào những chi thiền tế và ít hơn, cho định có khả năng tăng thêm cường độ và sự sâu lắng. Thiền định là một quá trình nhận biết sâu sắc hơn về bản thân, tôi là ai và tôi phản ứng như thế nào với thế giới bên ngoài. Điều quan trọng hơn cả nằm ở chỗ, thiền định chính là niềm vui khám phá bản thân theo đúng nghĩa của từ này. Nhờ thiền định, ta khám phá ra một con người mới mẻ, khác hoàn toàn với con người luôn căng thẳng lo âu, mà bấy lâu ta vẫn xem đó chính là con người thật của mình. Thiền định giúp ta nhận ra rằng bản chất thật sự của ta, con người đích thực, thật sự vô cùng tích cực và tốt đẹp, và khi ấy, ta tìm thấy cả một đại dương an lạc hiển hiện trong mỗi bước đi. Thiền là sự tập trung tâm trí, ý thức về một sự việc cụ thể trong trạng thái thả lỏng nhất. Tuy nhiên, không phải ai cũng có thể thực hành thiền một cách tốt nhất để đem lại lợi ích cao nhất. Hãy cùng Circle Voice nâng cao kiến thức về thiền qua các cuốn sách sau. Link mua sách mình để dưới phần mô tả cho các bạn nào cần tham khảo nhé. Top 10 cuốn sách hay nhất về thiền bạn nên đọc. 1. Sách Phép lạ của sự tỉnh thức. Phép lạ của sự tỉnh thức là quyển sách tập hợp những kiến thức liên quan cơ bản cũng như phương pháp thực tập thiền quán trong đời sống hàng ngày, giúp bạn có thể cảm nghiệm được sự nhiệm màu của cuộc sống bất cứ khi nào hay nơi đâu. Đọc quyển sách này, bạn sẽ có cơ hội lĩnh hội và cảm nhận được sự dâng tràn hạnh phúc đến từ những điều nhỏ nhặt, giản dị nhất trong cuộc sống của chính mình, từ đó giúp bạn sống một cuộc sống tỉnh thức và trọn vẹn. Sách đã được dịch ra gần 30 thứ tiếng trên thế giới, được đông đảo độc giả đón nhận và tán dương.
Có thể thấy rằng đây không chỉ là một cuốn sách mà là những chia sẻ kinh nghiệm nếp sống chánh niệm trong đời sống hàng ngày, là bài học căn bản thực tập thiền quán của thiền sư Nhất Hạnh. 2. Sách Nơi ấy cũng là bây giờ và ở đây. Nơi ấy cũng là bây giờ và ở đây là quyển sách nhận được nhiều sự khen tặng từ giới bác sĩ y khoa, các giáo thọ thiền tập và những học giả Phật học. Qua quyển sách này, tiến sĩ Kabat-Zinn, một trong những chuyên gia hàng đầu nước Mỹ về kỹ thuật giảm stress, đã đem chánh niệm, một phương pháp tu tập cổ truyền trong đạo Phật, đến gần hơn với hàng nghìn độc giả từ khắp nơi trên thế giới. Nhờ có chánh niệm mà mỗi người sẽ có thể cảm nhận từng giây phút trôi qua trong đời đều quý giá, học cách nắm bắt từng khoảnh khắc của mỗi ngày và sống trọn vẹn trong hiện tại. Ta có thể giải tỏa những muộn phiền, sống thanh thản, vui vẻ và làm cuộc sống trở nên ý nghĩa hơn. Nơi ấy cũng là bây giờ và ở đây đã được phát hành hơn 1 triệu cuốn tại Hoa Kỳ và đã giúp chuyển hóa được rất nhiều người, dù có quen thuộc với thiền tập hay không. Nếu bạn muốn thay đổi chính cuộc đời của bạn thì chắc chắn đây sẽ là một trong những quyển sách bạn nên ưu tiên hàng đầu để tìm đọc. 3. Sách Đường xưa mây trắng. Đường xưa mây trắng theo gót chân Bụt. Đây tiếp tục là một quyển sách vô cùng nổi tiếng của thiền sư Thích Nhất Hạnh. Cuốn sách giới thiệu đầy đủ cho ta biết về cuộc đời của Đức Phật Thích Ca từ lúc còn là Thái tử Tất Đạt Đa cho tới khi Ngài bắt đầu quá trình đi tìm con đường giải thoát cho chúng sinh khỏi bể khổ. Những câu chuyện về cuộc đời Bụt diễn ra trong cuốn sách được kể lại tuần tự theo trình tự thời gian, từ lúc người sinh ra, lớn lên, đạt những thành tích trong các cuộc thi thể thao, rồi lấy vợ, sinh con, học làm chính sự. Mỗi chương trong cuốn sách có thể được xem như một bài thuyết pháp dưới dạng một câu chuyện nhỏ, một ký ức, một cảnh sinh hoạt, với khá đầy đủ những giáo lý căn bản Phật giáo và dư đủ những chủ đề tu tập cho cả hai giới xuất gia và tại gia. Càng đọc, bạn sẽ càng thấm sâu những lời dạy của Bụt rằng chúng ta ai cũng có thể thành Bụt. 4. Sách Hiệu lực cầu nguyện. Hiệu lực cầu nguyện nói về việc cầu nguyện bao giờ cũng có kết quả, và mức thành công của cầu nguyện tùy thuộc vào phẩm chất của cầu nguyện. Nếu biết cầu nguyện thì chắc chắn chúng ta sẽ được đáp ứng. Khi cầu nguyện, chúng ta phải có năng lượng của chánh niệm, của từ bi. Đi đôi với sự cầu nguyện đó, còn phải có một sự tu tập của chính bản thân chúng ta, thì việc cầu nguyện mới hy vọng có kết quả như ý ta mong muốn. Cầu nguyện là một đề tài rất lớn và rất hay. Chúng ta tạm chấm dứt những bài giảng về cầu nguyện bằng cách nhắc mọi người rằng thế giới đang đi vào một kỷ nguyên y khoa mới, mà chúng ta có thể gọi là y khoa nhất tâm. Trong đó tâm thức cộng đồng đóng một vai trò chữa trị hay hoại diệt rất lớn. Để tìm hiểu về những vấn đề liên quan đến hiệu lực của việc cầu nguyện, bạn hãy tìm mua và đọc qua quyển sách này nhé. 5. Sách Thực hành thiền định. Thực hành thiền định là cuốn sách nổi tiếng của Matthew Ricard, hé lộ cho ta thấy những phúc lạc đương nhiên mà thiền có khả năng mang lại cho mỗi người trong một xã hội hiện tại vốn mang đậm tính cá nhân và vật chất, giúp chúng ta khám phá và vun trồng những khát vọng sâu xa nhất của bản thân. Mang trong mình hai nền văn hóa, bản thân lại có kinh nghiệm của người tu sĩ, hiểu biết những kinh sách thiêng liêng, được thường xuyên tiếp xúc với các vị thầy. Matthew Ricard cho chúng ta thấy đặc tính chung của một môn phái thiền xây dựng trên nền tảng là tình thương yêu đồng loại, sự cảm thông và phát triển các phẩm chất của con người. Ông cũng hé lộ cho ta thấy những phúc lạc đương nhiên mà thiền có khả năng mang lại cho mỗi người trong một xã hội hiện tại vốn mang đậm tính cá nhân và vật chất, giúp chúng ta khám phá và vun trồng những khát vọng sâu xa nhất của bản thân. 6. Sách Gieo trồng hạnh phúc. Gieo trồng hạnh phúc của thiền sư Thích Nhất Hạnh là một trong những cuốn sách bạn nên đọc để tâm hồn được an yên. Nội dung cuốn sách nói về chánh niệm là nguồn năng lượng tỉnh thức đưa ta trở về với giây phút hiện tại và giúp ta tiếp xúc sâu sắc với sự sống trong mỗi phút giây của đời sống hàng ngày. Chúng ta không cần phải đi đâu xa để thực tập chánh niệm. Chúng ta có thể thực tập chánh niệm ngay trong phòng mình hoặc trên đường đi từ nơi này đến nơi khác. Ta vẫn có thể tiếp tục làm những công việc ta thường làm hàng ngày như đi, đứng, nằm, ngồi, làm việc, ăn, uống, giao tiếp, chuyện trò, nhưng với ý thức là mình đang làm những công việc ấy. 7. Sách Thiền định và Mantra. Thiền định và Mantra của Swami Vishnu Devandava, người thành lập khóa đào tạo giáo viên yoga Sivananda, một trong những chương trình đào tạo giáo viên yoga đầu tiên ở phương Tây.
Sách này có nội dung làm sáng tỏ những sự nhầm lẫn xung quanh đề tài thiền định. Những ai đang tìm những con đường tắt bí mật, những sự cách tân lãng mạn, những xu hướng mới và những sở thích kỳ cục trong lĩnh vực phát triển bản thân có thể sẽ thất vọng. Những phương pháp được trình bày trong sách này có nguồn gốc từ 4 con đường cổ điển của yoga, gồm Raja Yoga, Karma Yoga, Jnana Yoga và Bhakti Yoga. Những phương pháp này được trình bày đúng theo nguyên mẫu, nhưng có cân nhắc đến cách suy nghĩ của người phương Tây và truyền thống khoa học. 8. Sách An Lạc từng bước chân. An Lạc từng bước chân chứa đựng những bình luận và kinh nghiệm sâu sắc, giai thoại cá nhân và những câu chuyện từ kinh nghiệm của Nhất Hạnh với tư cách là một nhà hoạt động hòa bình, sư thầy và lãnh đạo cộng đồng. Trong quyển sách, Thích Nhất Hạnh cung cấp các bài tập để nâng cao nhận thức của chúng ta về cơ thể và tâm trí thông qua hơi thở có ý thức, có thể mang lại niềm vui và bình an ngay lập tức. Thích Nhất Hạnh cũng chỉ ra cách nhận thức về mối quan hệ với người khác và thế giới xung quanh chúng ta, vẻ đẹp của nó cũng như sự ô nhiễm và bất công của nó. 9. Sách Giận. Thiền sư Thích Nhất Hạnh đã định nghĩa rằng hạnh phúc có nghĩa là ít sự đau khổ. Nếu như không chuyển hóa được sự đau khổ ấy, thì cũng không thể nào có hạnh phúc được. Có rất nhiều người đã đi tìm hạnh phúc cho mình từ bên ngoài, nhưng một hạnh phúc thực sự chỉ có thể có được từ ở bên trong. Giận là cuốn sách chứa đựng những bài học trân quý từ thiền sư Thích Nhất Hạnh, cũng như những cách thức giúp bạn chuyển hóa nỗi giận. Từ những bài học được sắp xếp và lồng ghép một cách lưu loát, mạch lạc trong sách giúp bạn có thể tìm cách để vơi bớt đi những nỗi đau khổ, tìm kiếm được những hạnh phúc thật sự ở trong cuộc sống mà có thể chúng ta không hề nhận ra từ trước đó, và tạo dựng mối quan hệ tốt đẹp với chính bạn, gia đình, người thân, bạn bè cũng như các mối quan hệ xã hội xung quanh. 10. Sách Thiền định và tâm trí diệu kỳ. Thiền định và tâm trí diệu kỳ là cuốn sách minh sư Subhash Patriji về khoa học tâm thức thời đại mới. Khoa học tâm thức thời đại là con đường khai mở những phẩm chất cao quý có sẵn trong mỗi con người. Phát triển tâm thức, tâm linh, đơn giản là sự hoàn thiện bản thân thông qua đánh thức những sức mạnh vô hạn ngay bên trong chính bạn. Khi ta dõi theo năng lượng hơi thở, tâm trí sẽ trở nên gần như trống rỗng. Khi đó một nguồn năng lượng vũ trụ to lớn sẽ tràn vào cơ thể. Dần dần con mắt thứ ba vốn vẫn đang ngủ im sẽ được khai mở, và dần dần ta sẽ trải nghiệm được nhận thức vũ trụ. Minh sư Subhash Patriji sinh năm 1947 tại Sakarnagar, Ấn Độ. Ông đạt được sự giác ngộ vào năm 1979 sau những trải nghiệm sâu sắc trong thiền định. Từ đó Minh sư Patriji bắt đầu công việc đánh thức và khai sáng mọi người. Với quan niệm tâm trí là hạt giống, cuộc sống là cây, cuốn sách Thiền định và tâm trí diệu kỳ giúp con người giữ được tâm hồn và tâm trí tĩnh tại, trong sáng giữa thiên biến vạn hóa của cuộc đời. Khi làm chủ được tâm trí, con người cũng đồng thời làm chủ được cuộc sống của họ. Trong sách, Minh sư Patriji người Ấn Độ còn hướng dẫn chi tiết về cách thiền và quan sát hơi thở để giúp con người làm chủ được bản thân. Quý vị và các bạn nhớ chọn cho mình một cuốn sách phù hợp để đọc, nâng cao kiến thức về thiền. Link mua sách mình để dưới phần mô tả. Quý vị và các bạn bấm vào để tham khảo nhé. Video đến đây xin được khép lại. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Nếu bạn thấy video này có ích, hãy chia sẻ đến ít nhất một người bạn của bạn. Và ủng hộ Circle Voice bằng cách bấm nút like, đăng ký kênh và nút chuông thông báo để đón xem những video mới nhất của mình. Một lần nữa, cảm ơn và hẹn gặp lại bạn ở những video tiếp theo.